Anh ấy vốn là một chủ cá chép may mắn, cúi xuống là nhặt được tiền, nhưng lớn lên lại thành người đi đường cũng té ngã không lý do. Cha mẹ qua đời vì tai nạn xe, thật xui xẻo. Công ty thì phá sản, ngay cả căn nhà duy nhất trong nhà cũng bị họ hàng cướp mất. Cuối cùng, anh không chịu nổi cú sốc, quyết định nhảy sông để kết thúc cuộc đời này. Nhưng lại được một đạo sĩ trẻ cứu lên. Còn bảo anh bị người ta mượn vận mệnh. Anh ngẩn người nhìn vị cứu tinh trước mặt. Người đàn ông khoảng 20 tuổi, mặc đạo bào màu xanh thẫm. Hóa ra là đạo sĩ. Thảo nào vừa mở miệng đã nói toàn chuyện kỳ lạ. Cô nương, tóc cô cao hơn trán. Nhìn là biết ngay mệnh quý hiếm ngàn đời. Sao lại muốn tự tìm đường tắt ở đây? Lại tự chuốc thêm nghiệp chướng làm gì? Ha ha ha. Tiểu đạo sĩ, nếu tôi tốt số như anh nói, thì đã chẳng chọn nhảy sông tự vẫn đâu. Từ năm 8 tuổi, tôi đã thành kẻ xui xẻo. Đầu tiên là công ty nhà phá sản. Cha mẹ mất vì tai nạn xe. Bây giờ thì ngay cả căn nhà cuối cùng cũng bị họ hàng lấy mất. Hôm nay cảm ơn anh, nhưng tôi giờ tay trắng. Thật sự không có gì báo đáp anh. Anh nên qua công viên đối diện bày sạp đi. Bên đó nhiều người lớn tuổi lắm. Họ hay tin mấy chuyện này hơn. Hesi, tôi không rõ chỗ nào sai lệch. Nhưng nhìn mặt cô, đúng là mệnh cá chép hiếm có. Nếu cô tin tôi, hãy cho tôi biết ngày sinh của cô. Tôi sẽ xem quẻ ngay tại đây. Nhưng là người hiện đại, anh chỉ biết ngày sinh thôi, không biết đổi ra bát tự thế nào. Đành lấy điện thoại xem lịch, rồi đọc bát tự của mình ra. Nghe xong, đạo sĩ càng tính càng nghiêm túc. Như thế không chắc chắn. Liền trước mặt anh, ném mai rùa và đồng xu thêm lần nữa. Ồ, tôi đã bảo không nhìn nhầm mà. Cô nương, cô không phải sinh ra đã xui xẻo đâu, mà là bị người ta mượn vận, chóng mặt thật. Rồi đạo sĩ lại nhìn chằm chằm vào mặt anh hồi lâu. Cô vốn nhiều phúc, lắm thọ, mệnh cá chết tốt, nhưng giờ phúc khí bị tổn. Mặt xanh xao, đã thành kẻ xui xẻo tàn nát. Việc này lớn đấy. Đầu tiên là mượn vận, sau đó cắt luôn mệnh. Nếu vừa rồi cô chết dưới sông thật, thì toi luôn, để kẻ xấu đạt được ý đồ. Hesi, giờ yêu ma còn không được phép thành tinh, sao vẫn còn chuyện mượn vận huyền bí thế này? Thấy anh đầy vẻ hoài nghi, đạo sĩ sốt ruột muốn lay anh tỉnh. Cô nhớ lại đi, trước 8 tuổi, vận may của cô có tốt không? Sau khi vận tốt mất đi, nhà cô cũng bắt đầu xuống dốc, đúng không? Nếu tôi tính không sai, năm 8 tuổi, cô từng suýt chết một lần.